xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đời chờ, đường xa nhà vang tim phao vui theo kiều hoa có đôi phù dễ. Còn trong đời bạn bè dăm tên và ngoài xa đã xa biệt rồi đâu. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ quan xa chắc không được mời, đường chìm trời đầy đó bốn phương, đưa đầu non đưa bên vườn suối, nhờ mấy trời rồi mình đưa tính rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa, tình dân muốn ngàn em lo sẽ chết. Mùa đông rồi quá mau, ngày vui đến gần không gian rồi vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sáng già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng diệu dàng quê hương vào đầu xuân chữa chan truyền tình. Thank you.
chồng của cháu Quỳnh đến đây đeo đồ con cho con nhập. Xin phép thầy họ là cho Úc Lan nói chuyển
của các cô các bác mới cho nó xin phép này mang plan này cho mặt ngang. Và kính thỉnh quý bà cô bác thân tộc con nhà gái giữ chút thời gian để đưa con dâu về nhà chồng biết nơi chốn và sau dùng bữa tiệc quý khảo với bên nam phủ hôn chúng tôi kính thỉnh. Thank you.
ra mà xem trên đường làng đang rước dâu. Hai con rồng thêu che dù hồng xinh quá xinh. Đồng đưa tay gió lu hoa cao dây trồng ngẩn ngơ. Dâu cùng chú ghe đi đầu, cả thân đều ngẩn ngơ. Bố trong dường như mắt cô dâu lệ rưng. Chắc quá vui khi đặt chân vô nhà đàn trai. Quý lắm à.
Tiệc vui biên mấy đàn trống tưng bừng rộn ràng, đám cưới miền Tây, đám cưới miền Tây vui thiệt là vui, hai bên mừng xuôi chúc nhau tiếng cười. Đám cưới miền Tây đưa rước dâu bằng xuồng ba lá, trầu cao mâm quá cô bác họ hàng không thiếu một ai.
thiệt là vui. Rượu nồng càng ly ta chúc nhau mừng đôi duyên mới, trăm năm hạnh phúc bền như dây ngấu trọn đời bên nhau. Đám cưới miền Tây ô thiệt là hay, đám cưới miền Tây gái trai sum vầy, đám cưới miền Tây quê tôi đây tuyệt vui biên mấy. Cô ba anh vái hát câu sum vầy đám cưới miền Tây. Thì nếu quan trọng là khúc đàn của cuộc sống, những giai điệu tình yêu hôm qua, hôm nay và ngày mai, thì không bao giờ khô héo trên cái đời cao vời. Sự thật đó là trường tồn và dính cũ không bao giờ thay đổi theo thời gian, mà cho tất cả mọi chúng ta khi đứng lên, ai ai cũng từng trải qua một giai đoạn thật là hạnh phúc, thật là long trọng như thế này. Và ngay bây giờ xin mời quý vị cùng hướng về sân khấu chương trình nghi thức trong buổi lễ tân hôn, xin được phép bắt đầu. Và ngay bây giờ xin mời quý tộc hai họ, tất cả quý vị và khách chúng ta ngước về cọc hoa, dành một tràng pháo tay thật to thật nồng nhiệt thay cho tràng pháo cưới, đón tiếp tận làng và tận gia nhân đẹp nhất trên hành tinh này ngày hôm nay. Trân trọng kính mời Thanh Sơn cùng với Như Quỳnh bước lên sân khấu. Quỳnh đưa vào như đưa vào lễ sau. Và tiếp tục với chương trình, xin giới thiệu đến cả quý vị đại diện cho hai gia tộc. Trước tiên giới thiệu đến cả quý vị đại diện của nam chủ hôn, trân trọng kính mời thân phụ và thân mẫu của chú rể ông Nguyễn Công Thanh cùng với bà Nguyễn Kim Phượng đến từ huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, và chào mắt tay thật nồng nhẹ quý vị. Và phía tộc của họ nhà gái, trân trọng kính mời thân phụ và thân mẫu của cô dâu ông Nguyễn Bá Thọ cùng với bà Nguyễn Thị Kim Loan đến từ Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý vị, trên trước đó hiện giờ là một bức tranh gia đình thật là tuyệt vời và hạnh phúc. Hai nhân vật chính trong buổi tiệc hôm nay cũng như đại diện cho hai gia tộc dù cho mắt tất cả quý vị. Ông bà xưa có câu tục ngữ ca dao, yêu nhau mấy đứa cũng treo, mấy sông vụ lời mấy đèo cũng qua, dù cho đặt đổi sao dời, lòng anh vẫn mãi trong đời yêu em. Và những câu ca dao tục ngữ nghe thật là đơn sơ mộc mạc, nhưng chứa đựng rất nhiều tình cảm và tràn đầy ý nghĩa trong mọi chúng ta khi đứng lên trai lấy vợ, gái lấy chồng. Đó là tục lệ ngàn xưa của nước Việt Nam mà ông bà ta đã cố gìn giữ, mà chính vì đã đó Thanh Sơn cùng với Như Quỳnh đã gặp nhau, quen nhau, yêu nhau. Cuối cùng thì một nửa trái tim của Thanh Sơn đã gặp một nửa trái tim của Như Quỳnh, hai trái tim và cùng chung nhịp đập, họ có một kết cục thật là mỹ mãn, đó là hôn nhân. Kính thưa quý vị, được sự cho phép của hai gia tộc, cho phép đôi nguyên ương tuyệt vời nhất của chúng ta được chọn anh hành thánh tốt để làm lễ thành hôn. Và hôm nay là ngày 15 tháng 1 2020, nhằm ngày 21 tháng 12 năm Kỷ Hợi 2019 là ngày lễ tân hôn, cũng là ngày vui trọng đại nhất của đôi nguyên ương. Và sau buổi tiệc này thì Thanh Sơn cùng với Như Quỳnh sẽ được chính thức thành vợ thành chồng, và chính thức thì một nửa của đôi mình tay trong tay chắc nhau để xuống đường còn lại. Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng hướng về sân khấu, chúng ta đến nghi thức đầu tiên, đó là nghi thức chưa dù xăm banh. Trong tay đi dưới con đường, là cùng trao cho nhau ngòi môi hôn, là vòng tay yêu thương ôm mãi không rời, từng phút sẽ tuyệt vời. Hai gia tộc của chúng tôi cho phép hai con được chọn là đàn thánh tốt để làm lễ thành hôn.
Thưa quý vị, thì hôm nay là ngày lễ tân hôn, ngày vui trọng đại nhất của con trai tôi, đó là Thanh Sơn, sánh duyên cùng với Như Quỳnh. Thì vợ chồng tôi rất là vui mừng và sung sướng. Tôi thấy rất đông đủ bà con nội ngoại, quý tộc hai họ, bạn bè thân hữu gần xa đã không ngại đường xá xa xôi, nhín chút thời gian quý báu đến cùng chung vui với hai gia tộc của chúng tôi. Tôi xin đại diện quý tộc Bồ Hòa nhà trai kính chúc cho tất cả quý vị chương trình năm mới gia đình được an khang thịnh vượng và sự nghĩa ý với sự như mơ. Con quên cầu chúc cho quý vị xây dựng một bữa thật nhiều tại thế gian của họ nhà trai. Chúng tôi thật là ngon miệng trong lúc đại tiện, nếu có điều chi thiếu sót rất mong quý vị cộng đồng bỏ qua cho. Tôi xin thật biết ơn và trước khi dứt lời, ba mẹ không quên cầu chúc cho hai con được trăm năm tơ tóc tình giai ngẫu, mãi mãi bên nhau đến bạc đầu. Xin cảm ơn rất nhiều và xin mời hai dân tộc hãy trở về bàn tiệc. Thank you.
theo anh về cuối sông, về non xanh mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay trăng gặp mây, tình yêu ngất ngây, mình trọn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng, mùa hoa bướm say, tìm về gió mùa xuân. Quê anh thắm xanh, bao nhiêu cô gái vui mời chào em. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Theo anh về cuối sông, về non xanh, mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Các quý ông bà cô bác là để cho cháu Sơn làm cái lễ cho tiên, thì xin mời chú Sơn để cho cháu chứng kiến cả cái buổi làm lễ cho tiên mà. Thì hôm nay là cái niềm vinh hạnh là ngày lễ thần thông được sự công đạo chứng kiến của bà cô bác rất đông du khách, là cái niềm vinh hạnh của gia đình. Thì để chúc mừng hạnh phúc của cháu Sơn, thì để cháu Sơn uống một ly dân ly rượu từ tay của cháu Sơn, để trước thứ tư quý vị đây là học uống một ly rượu mừng, trước là chúc phúc, sau có món quà gì để tặng cho cháu Sơn trong cái buổi lễ thần thông hôm nay. Thank you.
Anh chị nè. Dạ, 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 d
Trời ơi, cái con cặp của tôi nó chạy. Cháu à, cháu để tồn á, kế đứt luôn. Rồi alo, còn ai nữa không? Để ngồi xuống nãy nha. Nãy à? Rồi, dạ, cái đó bà cao. Nói đi. Hết rồi à? Hết rồi. Chú Sáu kiểm tra tôi chưa là đạt hoài. Hết rồi, hết rồi. Để đó là... Con có cái con thứ hai thì đó là coi như chọn bộ phim luôn. Đúng là phim diễn viên thấy là phải ba cảo lắm. Vậy cũng không mặc được. Thôi cái gì con trà phốt ai vô ngon lành uống cái coi. Ủa nào sao? Vậy là trong hôm nay thì gia đình cảm ơn quý bà cô bác. Uống một viên rượu thì đây chú rể để trước chút cho cô cháu sau có món quà lưu niệm trong cái buổi lễ thành hôm nay. À, các bạn vỗ tay. Dạ ơi ông bà tôi là chú bác dạ gửi các con lúc bây giờ muốn nhờ lời hay lời đẹp cho con, tôi xin hứa là cố gắng thực hiện theo lời hứa, cố gắng thực hiện theo những lời dặn của tất cả mọi người. Mời bà trước. Ở đây đi luôn đó nghe quý vị. Con nào bị đâu rồi? Có mất đi không? Đây là con Quýnh. Rồi, lúc nào cũng muốn hai đứa con luôn, bất cứ bên nhau, giúp đỡ nhau, lên đỡ nhau nha, để cho cái cuộc sống của con nó được an lành và hạnh phúc hết. Cái gì coi hết. Chuyện nhỏ to công việc vẫn còn văng vẳng bên tai. Này anh hôm nay anh có thể về về nhà sớm hơn. Buổi tối hôm nay có món anh thích cả nhà chờ cơm. Em ơi hôm nay anh về muộn đang vội đến phòng thu. Bản tin tài sự và mixtape vẫn còn đang ngơ ngủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà. Cuối tuần vẫn bị hoa đỏ chẳng cùng em được chuyện gần xa. Thêm ngày lo viết câu hát về người ta thở hơi bao đầu. Đi diễn chỗ này chỗ kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì như tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã là hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì như tối em thức muộn nhịn đói chưa cơm. Anh rất yêu em và con bà này anh xin được tặng hai mẹ con giàu. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ.
khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Em chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ yêu và sẽ yêu ai đó thật nhiều. Em chưa bao giờ nghĩ cuộc đời có anh. Và ở đây mà có này thật cho mong manh. Em luôn tin rằng cứ một mình cũng đủ. Đâu có khi chờ đến trọn đời, nhưng đâu ai ngờ bỗng một ngày mới hay. Tình yêu khiến cho lòng mê say. Có những lúc em vu vơ suy nghĩ, có những lúc em lại thẫn thờ. Những bối rối cứ đong đầy trong trái tim em từng ngày. Chỉ cần anh biết rằng từ tận sâu trong đáy lòng, bao nhiêu nhớ thương dành cho riêng mỗi anh. Người đã đến dưa lời hát vang mừng ta hạnh phúc, lòng vui lắm em biết không em,
Hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu, còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay, buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc bé nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người, đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Chia nhau ngọt bùi đắng cay, buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc bé nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người, đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Xin phép thay lời tất cả là Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
mắt yêu thương ta trao phút giây ban đầu, cảm giác yêu nhau cho ta luôn nghĩ đến nhau. Có lẽ hôm nay hai ta sẽ yêu nhau rồi, mình cùng chung lối nhé em người ơi. Anh sẽ bên em, ôm em những khi em buồn. Anh sẽ ru em, cho em yên giấc ngủ ngon. Những lúc cô đơn, anh vẫn giữ em trong lòng, dành trọn con tim nguyện trao đến em. Khi em bước đến, bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan. Em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không oán than. Chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua. Mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Anh sẽ cố gắng cho em những gì mà em ước mong. Anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Sẽ ru em, cho em yên giấc ngủ ngon. Những lúc cô đơn, anh vẫn giữ em trong lòng, dành trọn con tim nguyện trao đến em. Khi em bước đến, bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan. Em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không oán than. Chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua. Mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Anh sẽ cố gắng cho em những gì mà em ước mong. Anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Khi em bước đến, bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan. Em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không oán than. Chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua. Mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Anh sẽ cố gắng cho em những gì mà em ước mong. Anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Cho dù em rời đi, cho dù biết cuộc chơi như lòng vẫn nghe cuồng si, nghe trong ta cơn tiếng đông sầu. Ta yêu em chưa bao giờ một lần, yêu em khi chỉ biết đó là em. Không cần biết bao gầy hao, ta ngồi đếm trên thời gian, nghe tiếng yêu trên bao nhiêu ngàn đời.
thì chỉ biết đó là đó. Dành bước trên đường xa sẽ càng yêu và yêu thiết tha. Nép vào anh hoàng hôn nắng chiều, anh gọi tên cảm giác đó là yêu. Những phút bên cạnh nhau ước muốn cho ngày sau sẽ được yêu và yêu rất lâu. Hãy nhìn vào đôi mắt này để cảm nhận bao đắm say. Sẽ mãi yêu mình em, sẽ nhớ thương từng đêm. Cho dù sẽ có đớn đau, cho dù là nhau rất lâu, nếu chúng ta còn yêu sẽ mãi chẳng thể cách xa đâu. Nếu trái tim kia còn xuống đâu, yêu là khi ở xa ấy, yêu dù đau vẫn cảm thấy cần. Đêm như đó hoa hồng sớm mai,
rồi lần mấy đưa nắng quê tôi vòng đôi má ơi cuộc đời nhìn nhàn lá hoa cầm tay bước quên ngày thoáng qua ôi bao la trời mấy chú em đông say vui cười từng ngày đi tung tăng trên đỉnh xa quan tim hoa ca trong cuộc đời này trao cho nhau đầu tay cho nhau vòng tay không còn đò đầy đi đôi tình son nhẹ nâng bên mong mong gối đất trẻ đến má mùa đời là tí nắng ấm vòng tay em say ước mơ ngày là ngày qua phố mắt nghe thơ vương đi sống nhớ ơi cuộc đời như ngàn ý thơ tôi lặng mấy đưa nắng về tổ ông đôi má ơi cuộc đời như ngàn lá hoa cầm tay bước quên ngày thoáng qua cảm ơn em tình yêu của anh đã mang đến phút giây diệu kỳ cho nụ cười hé nở trên môi cho cuộc đời một sức sống mới cảm ơn em tình yêu của anh cảm ơn em tình yêu của anh một nụ hôn ngọt ngào ấm áp xua tan đi lạnh giá mùa đông cho nụ hồng tung cánh đón xuân về cảm ơn em một mùa xuân tình yêu của anh bên nhau cùng bao nhiêu thương nồng nàn dù phong ba bao tố không làm tình yêu phai xin cho mai sau bên em tình này không rời hãy hứa sẽ mãi bên nhau không cách xa cảm ơn em cảm ơn cuộc đời mang em đến như một giấc mơ mang đến phút giây diệu kỳ cho nụ cười hé nở trên môi cho cuộc đời một sức sống mới cảm ơn em tình yêu của anh cảm ơn em tình yêu của anh một nụ hôn ngọt ngào ấm áp